chúng ta sẽ với Đức Phật. Ya, kita akan mulai dengan memberikan penghormatan kepada Sang Buddha. So please Anjali, no. So one time Anjali also can get a lot of benefit, no. In the Asian Buddha 94 kappa ago, no, one man he pay homemade by Anjali one time only. So throughout 94 kappa eons, he never go to the Apaya, and also attain Arashi in the Gautama Buddha time. No, this bhikkhu name called Eka Anjali bhikkhu. No. Quý vị hãy chắp tay để đảnh lễ Đức Phật. Vào thời Đức Phật có một người đàn ông, vị ấy 94 A Tăng Kỳ trước đã chắp tay và đảnh lễ Đức Phật, và suốt 94 A Tăng Kỳ này vị ấy không hề bao giờ rơi vào 4 cõi đoạn. Cho nên là cái vị ấy này tên là Eka Anjali. Eka Anjali. Ya, jadi mari kita beranjali ya. Jadi kata saya dengan beranjali pun kita bisa mendapatkan banyak manfaat ya. Jadi dikatakan ada sebuah cerita tentang seorang biku, seorang laki-laki yang hidup di 94 masa bumi yang lampau, 94 kappa yang lampau. Di zaman itu dia memberikan penghormatan kepada seorang sama Sang Buddha ya. Hanya sekali saja dengan beranjali. Nah, dengan akibat dengan hasil dari perbuatan tersebut, dengan hasil dari perbuatan anjali tersebut, selama 94 kappa berikutnya, 94 masa bumi berikutnya, dia tidak pernah terakhir di alam rendah, alam menderita ya. Dan kemudian di zaman Buddha Gautama, dia pun terakhir lagi jadi seorang biku, dan juga dia mencapai tingkat kesucian arahat di zaman Buddha Gautama. Nama biku tersebut disebut sebagai Eka Anjali Biku. Araham biyanda jaya sugata amita virajan lalita tulan Charanan dibuva samayamakan sukata sarana banama mijinan Sambodhiya thavi sinjarada sinjasa sake Penjasada sasani namami sirasamam Abhagavaluka kingananda nibudajina Tesada minja sanginja adarena namama namakara nubawe naidvasa veubadave Anika naraya vinasantu asisato Taningro ma viro milingro ma yasa Saningro loka ito dimingro jutidra Kodinyo jana pamaga mingro purisasabo Sumano diro riveto retiho deno Sobito guna samano no bata si janutama Paduma loka vijato nareto vara sareti Padumutala sata saro sumero eka bhugalo Sujato sabaloka eko biyata sinara sabata si karuni kodamata si tamonudo Setato asamaloke te savarata samvero Bhusavarata samvuro vipasi janupama Siki savaito sata visavu sukadayako Kaku sando sata vaho gona gamno ranajo Kasabo siri samano godamo sacha bhugavo Desa sachena silena kandini dabalena ja Devi ame nurakantu arogena sukhena ja Xin lỗi, cái vị tỳ khưu này á, là 44 kiếp trái đất chứ không phải là A Tăng Kỳ. Xin lỗi quý vị. So the benefits of sila, no? If you observe sila, if you practice sila, you can get a lot of benefit. This meaning called the benefit of sila. No, we are explained many weeks already. No, continue to today also. No? Đã nhiều tuần trước rồi tôi đã có Sayadaw đã có nói về cái lợi ích. Đây là những cái lợi ích của cái việc giữ giới hạnh, hoặc là có của những cái quý vị mà có giữ giới. Ya, jadi dalam rangkaian Dhamma Talk ini, Sayadaw sudah membahas banyak tentang manfaat dari sila ya. Jadi hari ini kita akan melanjutkan tentang pembahasan manfaat dari menjalankan sila. So we also discussing the Guru Dhamma, no? Guru Dhamma Jataka story, no? But before today, continue the Guru Dhamma Jataka story, and we also explain the one the sutta, no? This sutta called Ducharita Vipaka Sutta, no? Tuần trước tôi đã có nói về Guru Dhamma, tức là cái bài kinh ngũ
pháp Guru. Nhưng trước khi mà tiếp tục với cái bài kinh này, tôi sẽ nói về một bài kinh khác, đó là Dukkha Rita Vipaka Sutta, tức là kinh quả báo của việc ác hạnh. Ya, jadi kemarin kita sedang membahas Guru Dhamma Jataka ya. Jadi sebelum saya melanjutkan pembahasan Guru Dhamma Jataka di hari ini, kita akan membahas satu sutta terlebih dahulu ya, yaitu adalah Duccarita Vipaka Sutta, sutta tentang akibat dari perbuatan jahat. Now we are emphasizing the 5 precept, right? So this 5 precept is we call the nature, no, have to practice permanently, no. This loka wajas, no, loka wajas. If we are not practice 5 precept, so this naturally this have the mistake, no. This are called the error or evil, no. Therefore they call duchirita, no. Ờ, ờ, tôi đã có từng nói đến về thường thường các vị cư sĩ sẽ thường phải giữ năm giới. Năm giới thường được gọi là Nitya, tức là thường giới, tức là thường là giới mình giữ hàng ngày, mỗi ngày và luôn luôn giữ cái giới ấy. Cho nên là cái giới đó thường gọi là Lokavicha, tức là giới bình thường, giới hàng ngày. Nếu mà có sai phạm, có không giữ cái giới ấy, tức là đã bị Dukkha Duchirita misconduct. Duccharita, tức là bị sai phạm, bị sai phạm cái việc ấy. Ya, jadi saya sudah mengatakan 5 sila yang kita jalani itu disebut sebagai nica ataupun permanen. Jadi maksudnya adalah entah ada ajaran Buddha atau tidak, seseorang yang melanggar 5 sila itu pasti akan dicela di dunia ini gitu ya. Jadi pelanggaran dari 5 sila ini itu dimanapun berada itu pasti merupakan suatu kesalahan, suatu celah, suatu cacat bagi siapapun yang melanggar. Panati pato bhikkhve asavito bhavito buddhikato niriya samvattaniko drichana yoni samvattaniko piti visaya samvattaniko yosava alahu so panati pata savibago manusa buddhasa apa ayuka samvattaniko hoti, no. So it's the break there, no, this first precept, killing the living being, no. If you do like that, if you kill the living being, no, you are first sila break. At that time, this will lead to the hair, lead to the animal life, no, lead to the ghost, the beta, like that. So this is a possibility, no. Not say that surely you will go to like that. Maybe possibility, no. So at least Sabalahu Swami is at least, no. If you compare that human being life, at the time you are short life, no. Nếu như quý vị sai phạm đến cái giới đầu tiên, tức là giới sát sinh, thì nếu mà khi thực hành phát triển làm nhiều lần thì có thể sẽ rơi vào tái sanh vào kiếp địa ngục hoặc kiếp súc sinh, hoặc là kiếp beta là ngạ quỷ. Và cái quả báo nhỏ nhất nếu mà sinh được làm người là cái tuổi thọ ngắn. Ya, jadi di sini yang dibahas di dalam Duccarita Vipaka Sutta ini adalah tentang akibat dari perbuatan jahat, akibat dari pelanggaran sila ya. Jadi contohnya tentang pelanggaran sila pertama, di sini Buddha mengatakan bahwa para biku, ketika seseorang itu ketika melakukan perilaku pembunuhan makhluk hidup, ketika dia mengembangkan perilaku ini, ketika dia melakukan ini, ketika dia melakukan ini terus-menerus, maka perilaku ini akan membawanya kepada alam neraka, kepada alam hewan ataupun kepada alam hantu kelaparan ya. Tapi di sini Buddha mengatakan bahwa ini tidak pasti. Jadi maksudnya tidak pasti kalau Anda membunuh pasti masuk ke alam neraka atau alam hewan ataupun alam peta kelaparan gitu. Tapi di sini paling minimal dikatakan bahwa Buddha mengatakan bahwa paling minimal hasil dari pembunuhan itu akan menghasilkan kehidupan sebagai manusia yang berumurnya pendek. Because Panatipada, short life. If you are not do Panatipada, you are long life, this meaning. No? Ý nghĩa của cái việc sát sanh tức là Panatipata, tức là nếu mà không sát sanh thì có thọ mạng dài, còn nếu sát sanh thì có thọ mạng ngắn. Ý nghĩa là như vậy.
Jadi di sini Buddha menjelaskan tentang kalau Anda melakukan pembunuhan maka Anda akan berumur pendek. Berarti sebaliknya kita bisa mengerti juga bahwa kalau kita menghindari pembunuhan maka kita akan berumur panjang. Adinadana also similar, but a little bit different is that you reborn that human being life, no, because you commit the stealing other property, therefore you are no property are easily to be lost, no. Bhoga vyasana savattaniko hoti. Adinadana tức là trộm cắp, trộm cắp thì cũng đưa đến quả tương tự như là sanh vào kiếp địa ngục là súc sinh và ngạ quỷ, nhưng có một cái nó hơi khác, tức là cái quả báo nhỏ nhất đó là dẫn đến cái chuyện mất mát tài sản. Ya, di sini selanjutnya Buddha juga menjelaskan tentang pelanggaran sila kedua ya, tentang mencuri. Itu mirip-mirip ya, yaitu ini kalau dikembangkan dilakukan terus-menerus akan bisa membawa ke neraka, ke alam setan ataupun ke alam binatang ya. Tapi di sini juga dikatakan perbedaannya adalah minimal kalau seseorang itu tidak terlahir di alam yang tadi, maka hasil minimalnya dia akan terlahir sebagai manusia, tapi dia akan mudah untuk kehilangan kekayaannya. So if you have financial disaster, no, if you have financial disaster, surely you in previous life you already stealing other property. So we always say, we are very rich now. We never say we have financial disaster. We never say we are poor. We always say we are rich. If we say we are poor, maybe surely we are already stealing other property in the past. Nếu mà quý vị có gặp vào cái việc mà mất mát tài sản, mà thất thoát tài sản lớn, thì có thể chắc chắn là trong một cái tiền kiếp quý vị đã phạm vào cái giới trộm cắp này, là đã trộm cắp tài sản của người khác, cho nên hiện tại có cái quả này. Cho nên là ở đây tôi hay nói là ở đây chúng tôi rất là giàu có, rất là thịnh vượng, và không có nói đến chuyện, không có nói về về sự nghèo khó, vì có thể là khi mà nghèo có thể là mình đã có thực hành về cái giới trộm cắp này vào một cái tiền kiếp. Ya, jadi kata Shadow kalau misalkan ada seorang pebisnis misalkan ya yang bilang bahwa saya rugi besar, kekayaan saya dicuri orang gitu. Jadi kemungkinan besar pebisnis itu pasti di kehidupan lampaunya pernah melakukan pencurian ini gitu. Makanya di kehidupan sekarang dia bisa berpisah dengan apa yang kekayaannya dia gitu ya. Jadi kata Shadow hendaknya kita jangan bilang bahwa saya orang miskin, saya rugi besar dan sebagainya. Kalau kita bilang seperti itu berarti kita tahu sendiri bahwa sebenarnya kita di kehidupan lampau pasti pernah melakukan pencurian. At least you lost your slipper, also shall not complain. If you lost your slipper, maybe you already past life you already something done already. Some people the slipper. You already stealing some people's slipper maybe. Nếu mà quý vị có bị thất thoát hoặc mất kể cả một đôi dép thì cũng không nên là than vãn về cái điều ấy, vì có thể trong một cái tiền kiếp quý vị đã có vi phạm cái giới trộm cắp này, lấy một cái, ví dụ như lấy một cái đôi dép của người khác vào một số tiền kiếp trước của quý vị. Ya, begitu juga kalau misalkan Anda keluar dari wihara setelah Anda hilang gitu ya. Nah, itu jangan komplain ke siapa-siapa. Anda harus merenungkan bahwa ini mungkin pasti di kehidupan lampau saya pernah mencuri. Mungkin kita pernah nyolong sendal orang atau apa. Kita harus merenungkan seperti ini. Number 3, kame sumechacharo. Number 3, precept. No, manusa buddhasa sapatta veda samvataniko. No, hate by your enemy. No. So someone they say, many people hate to me like that. This is your karma. Because previous life you already do the comment the karma sumechachara maybe. Cái giới thứ ba là giới tà dâm Kamesu Vichachara. Nếu mà thực hành nếu mà phạm vào cái giới này thì cái quả báo mà nhỏ nhất nếu sinh là làm người, tức là bị mọi người ghét hoặc là có sự thù oán. Nếu mà quý vị bị ai nói đó là bị là cảm thấy là người khác ghét mình, hoặc là thường xuyên bị người khác ghét, thì có thể là trong cái tiền kiếp của quý vị đã phạm vào cái giới tà dâm này.
Ya, pelanggaran sila ketiga juga dijelaskan Buddha dalam sutta ini ya. Jadi itu juga bisa membawa kepada alam alam neraka, alam setan ataupun alam binatang. Dan tapi minimal kalau misalkan itu kita masih terlahir sebagai manusia, maka kita akan lahir dengan banyak musuh dan banyak dibenci orang gitu ya. Jadi kalau ada orang berkata bahwa oh kenapa ya banyak orang benci sama saya? Jadi kemungkinan besar kata saya di kehidupan lampau, kemungkinan besar kita sering melakukan yang namanya melanggar sila ketiga ini, melakukan tindakan asusila ini. Makanya kita bisa dibenci dan banyak musuh di kehidupan ini. Now number 4, Musawada. No? Musawada said the light, no, like the result is at least abuddha apekana, no? Maybe this no accusation. Oh, I do nothing wrong, but some people criticize me, accuse, no? They made their accusation to me. This also for your karma, no? No? Even though in this life you are not do there any mistake, but some people accuse to you. This is because you are previous life, no? Musawada, no? Giới thứ tư là giới nói dối, tức là nếu mà cái quả nhỏ nhất của việc cái quả báo nhỏ nhất của việc phạm vào giới nói dối Musawada là bị vu oan. Ví dụ như quý vị nói tôi đã không làm gì sai, nhưng mà một số người họ vu oan cho tôi, thì thật ra đây là do cái karma nghiệp quả của quý vị vào có những cái kiếp tiền tích kiếp đã phạm vào giới tà dâm Musawada. Nah, begitu juga ketika kita melanggar sila keempat ya, yaitu berbohong. Di sini Buddha menjelaskan bahwa berbohong ini juga bisa, kalau dilakukan terus-menerus, akan bisa membawa kita ke neraka, ke alam setan ataupun alam binatang ya. Tapi paling minimal kalau kita terlahir sebagai manusia, kita akan menjadi manusia yang sering dituduh tuduhan palsu gitu. Jadi kadang tanpa walaupun kita melakukan sesuatu dengan benar, tapi orang lain selalu menuduh kita yang enggak. Nah, itu kemungkinan di kehidupan lampau kita sering berbohong. So in this sutta, no, not only the Musawada, you also say the Pisuna Vacha. No? If you do the Pisuna Vacha, no, slender speech. No, like the result is the Mittehi Vedana Samadhaniko Hoti. No? Mitte is the with the plans. Vedana Samadhaniko. No, leading to the schism, leading to the splitting apart from the plans. No? So if you want to stay always with a friend, you should not do the Pisunavasa, no? Trong bài kinh này thì không những nói về Musawada là nói dối, mà cũng nói về luôn là Pisunawada, tức là ly gián, hoặc là nói lời độc địa chia rẽ. Thì cái quả nhẹ nhất của cái việc này là bị bạn bè xa cách. Mitehi là bạn bè. Nếu mà quý vị không muốn bị bạn bè xa cách thì không nên phạm vào cái giới này. Ya, jadi di sutta ini Buddha ketika membahas sila keempat bukan hanya membahas tentang berbohong saja ya. Buddha juga membahas tentang ucapan salah yang lainnya, yaitu misalkan contohnya adalah ucapan yang memecah belah. Jadi kalau ucapan yang memecah belah ini dikembangkan dan dilakukan terus-menerus juga bisa membawa kita ke neraka, ke alam binatang maupun alam setan kelaparan ya. Tapi paling minimal kalau kita menjadi manusia, maka kita akan menjadi manusia yang yang teman-temannya itu mudah untuk terpecah. Jadi kita akan mudah untuk tidak dipercaya oleh teman kita ataupun mudah berpisah dengan teman kita. Itu kemungkinan besar kita di kehidupan lampau sering melakukan ucapan yang memecah belah. Now Prusawasa, no? Prusawasa is the hot speech, no? In previous life, the one already made the hot speech. So at the time, result is that Manusa Buddhasa Amanapa Satta Samadhaniko Hoti, no? Amanapa is a disagreeable sound, no? So his sound also other people doesn't like. He also hearing always disagreeable sound object also, no? Some people their voice are very sweet, right? Like singer. No? Some people very bad voice like that. Một cái phần nữa là Sampala,
Samphalapa, tức là lời nói vô ích, lời nói nhảm. Nếu mà phạm vào trong một cái tiền kiếp mình đã phạm vào cái giới này thì cái quả báo nhỏ nhất là bị mất niềm tin từ lời nói của mình, ví dụ hoặc là luôn nghe những cái lời chói tai, hoặc là cái lời nói của mình Yeah. không được nghe, không được hay. Chẳng hạn như ví dụ có một số người là một số người là cái giọng có rất là hay, còn một số người thì cái giọng không được hay lắm, thì đây là cái quả báo nhỏ nhất. Xin lỗi, giới mà bị phạm là Pasurawada chứ không phải. Ya, jadi selanjutnya kalau seseorang itu sering melakukan yang namanya paru sawaca ataupun ucapan yang kasar ya. Jadi itu juga bisa membawa dia ke neraka, ke alam setan ataupun alam binatang, ataupun kalau dia menjadi manusia lagi, dia akan selalu bertemu dengan suara-suara yang tidak menyenangkan gitu ya. Jadi misalkan kadang juga mendengar suaranya sendiri pun tidak menyenangkan gitu. Jadi ada orang kata Sedo yang suaranya itu halus seperti penyanyi gitu. Jadi enak didengar, tapi ada orang yang suaranya itu bunyinya mungkin sember gitu ya. Jadi apa didengar sedikit saja tidak menyenangkan. Ini adalah akibat dari ucapan yang kasar. So do not speak the harsh speech. Always speak sweet speech. So to sweet, you touch your lip with the honey. ပြားရည်လေးဆန်းပြီးတော့ပြောပါအင်းညမပေါ်ပဲဝေရတဲ့ညမပါပြားရည်လေးဆန်းပြီးတော့ပြောပါ Cho nên là quý vị không nên là nói những cái lời thô ác, chỉ nên nói những cái lời mà ngọt ngào nghe dễ, giống như là honey, tức là nói lời nghe như mật ong. Ở Miến Điện thì có một cái câu thành ngữ là bôi mật ong lên môi đó, thì nên nói những cái lời nói như vậy. Ya, jadi kata Sedo, kita sebaiknya jangan melakukan ucapan kasar ya, tapi harus mengucapkan hal-hal yang manis, yang enak didengar gitu ya. Bagaimana caranya? Kata Sedo, kalau bisa coba aja taruh madu di bibir Anda sebelum bicara gitu. Jadi lalu Anda jilat dulu gitu. Jadi setelah itu ucapan Anda jadi manis gitu. Tapi itu bercanda ya, karena kata Sedo di Myanmar itu ada suatu pepatah gitu. Jadi sebelum bicara taruhlah madu di bibir Anda gitu. Jadi maksudnya biar ucapan Anda manis. Ini adalah perumpamaan di Myanmar. Really no need to do touch with the hand, you know. This meaning is always speak with your metta, loving kindness. This meaning loving kindness is the honey. Thật ra là cũng không thật sự cái điều cần làm đó là không phải là bôi mật ong lên trên môi của mình, mà thật ra là mình nói lời với cái tâm từ, có cái tâm từ trong lời nói của chúng ta. Ya, tapi maksud sebenarnya dari peribahasa tersebut ya, bukan beneran kita taruh madu di bibir kita sebelum bicara, tapi maksudnya adalah kita hendaknya berbicara dengan penuh metta setiap kali, dengan penuh cinta kasih. Jadi metta itu adalah layaknya madu yang bisa membuat kata-kata kita itu menjadi enak didengar dan manis. Some husband they call their wife honey like that. Một số người chồng thì hay gọi người vợ của mình là honey. Honey là dịch ra tiếng Việt là mật ong, nhưng mà thực ra là giống như là em yêu. Ya, kata saya juga suami juga kadang panggil istrinya atau istrinya itu honey atau madu gitu. Okay, now Sampapalapo. Sampapalapo is talking the useless speech, no? Therefore, can get the no at least very light effect is anadeya vacha samvadaniko. Anadeya is some people listener they not take your speech seriously, no? Therefore they say conducive to one's word not being taken seriously, no? Some people do not agree your speech like that, no? They disagree, no? Because that you do the Sampapalava a lot in the past life, no? Tiếp theo là Sampapala, là nói lời vu vơ, lời vô ích, thì cái quả báo nhỏ nhất nếu được sinh ra làm người là người khác không tin lời nói của mình. Anadaja tức là không tin cái lời nói của mình, không được tin tưởng và không được đặt nặng.
Ya, lalu untuk ucapan salah yang terakhir adalah berbicara yang tidak penting gitu ya, berbicara gosip ataupun yang tidak penting. Ini jika dikembangkan, dilakukan terus-menerus juga bisa membawa kepada alam neraka, alam hewan ataupun alam setan ya. Tapi di sini paling minimal jika seorang itu terlahir lagi sebagai manusia, maka orang yang seperti ini ucapannya itu tidak akan dianggap penting oleh orang lain. Jadi dia mungkin tidak akan didengar oleh orang lain. Okay, now Sura Mereya Pana. No? Sura Mereya Sikkhavada is a, no? Similarly, maybe possible they have to go there, Apaya also, Upopri also. No? At least, Manusa Buddhasa, Omataka Samvataniko Hoti, Omataka is a normal person, leading to the madness, become the abnormal person. No? Điều cuối cùng là Surameraya là giới không uống rượu và các chất sử dụng các chất cấm. Thì nếu mà có phạm vào cái giới này trong những cái đời tiền kiếp thì kể cả sinh vào kiếp làm người thì cái quả báo nhỏ nhất cũng là bị điên loạn tâm thần, không được bình thường. Ya, jadi lalu sila yang terakhir adalah surah merah ya, ataupun minum minuman keras ataupun yang memabukkan ya. Jadi dengan melanggar sila yang ini juga akan bisa terlahir di alam setan ataupun alam neraka ataupun alam setan hewan ataupun setan kelaparan ya. Tapi paling minimal kalau misalkan kita masih terlahir sebagai manusia, maka kita akan bisa menjadi manusia yang gila. So among the five precepts, which one is the most heaviest one, you think? Trong 5 giới thì quý vị nghĩ cái giới nào, phạm vào cái giới nào thì nó sẽ là bị hạng nặng nhất? Ya, saya dapat bertanya, di antara pelanggaran 5 sila yang tadi, menurut kalian yang paling berat akibatnya yang mana? Sila yang mana yang kalau dilanggar? So according to the Buddhagga Nikaya commentary, Sura Mereya is the heaviest. No? According to the Pali, no? So according to Pali is the Musavada is the heaviest. No? Theo và chú giải á, thì Sura Meraya tức là giới uống rượu và các chất cấm á là nặng nhất. Nhưng mà theo Pali á, là Musawada tức là giới nói dối là nặng nhất. Ya, jadi saya sudah mengatakan kalau menurut kitab komentar dari Kudakapatha itu dikatakan bahwa akibat dari melanggar sila kelima itu yang paling berat akibatnya. Tapi kalau menurut kitab Pali dikatakan bahwa akibat dari melanggar sila keempat itu yang paling berat akibatnya. So Buddha said the one who lie, he can do anything. No? But commentary, why he made that the heaviest Sura Mereya? If the one who doing the Sura Mereya, his mindfulness lost, he can do everything this also. Yeah. Đức Phật thì đã dạy là một vị mà không có giới nói tức là có giới không giữ giới nói dối á, thì vị ấy có thể làm bất cứ điều gì. Trong khi á, là chú giải thì nói tại sao lại nói là giới uống rượu hoặc là sử dụng các chất cấm lại nặng nhất, là tại vì khi cái vị ấy sử dụng chất rượu và bị say và mất đi cái ý thức và chánh niệm thì vị ấy cũng có thể làm bất cứ cái điều gì. Ya, jadi kenapa bisa berbeda seperti itu ya? Karena kalau misalkan menurut kitab Pali, menurut Buddha, itu dikatakan ada satu syair dikatakan bahwa seseorang yang berbohong itu tidak ada kejahatan lain yang tidak dilakukannya. Jadi maksudnya kalau orang bohong itu dia pasti akan bisa melanggar sila yang lainnya gitu. Jadi makanya dianggap sebagai paling berat. Tapi kalau di kitab komentar dia juga punya alasannya kenapa dikatakan sila kelima itu kalau dilanggar itu yang paling berat. Karena kalau seseorang itu minum minuman keras lalu kesadarannya hilang, kesadaran menurun, satinya tidak ada. Dan ketika dia lengah itu, hilang kesadaran itu, dia bisa melakukan banyak hal-hal bodoh gitu dan dia bisa melanggar sila-sila yang lainnya. Jadi maka dari itu di kitab komentar dijelaskan bahwa sila kelima ini adalah yang paling berat pelanggarannya. Therefore, the Khuddaka Nikaya commentary also correct. Sura Mereya is heaviest. And in the Pali, Buddha already say also correct. Musavada is the heaviest. No? Cho nên là kể cả theo và chú giải thì phải giới không uống rượu cũng là nặng nhất thì cũng là đúng. Và theo lời Đức Phật dạy á,
theo kinh Tạng chính á, là Đức Phật dạy Musawada là nói dối á, là nặng nhất thì cũng là đúng. Ya, jadi maksudnya adalah sebenarnya yang dijelaskan oleh Buddha itu juga benar ya. Begitu juga yang dijelaskan di kitab komentar Khuddaka Nikaya itu juga benar. Jadi dua-duanya itu benar. But at the time, among the two, have to choose one only. At the time, which one you will choose? There are Pali and Thagara, so Pali should be more powerful. Therefore, Musawada is the win. Nếu mà phải chọn giữa một trong hai thì quý vị sẽ chọn cái nào? Cái nào là nặng nhất? Thì theo vì kinh Pali là kinh chính tạng, cho nên á, là kinh chính tạng sẽ là chính thống hơn và sẽ là ưu tiên, cho nên là sẽ chọn kinh Pali, tức là Musawada là việc không nói dối sẽ là đúng hơn và nặng hơn. Ya, jadi ketika kita dihadapkan dengan perbedaan seperti ini ya antara kitab awal dengan kitab komentar, biasanya kita harus menitik beratkan lebih kepada kitab awal gitu. Jadi di sini kita di antara dua, yang tadi sila keempat atau sila kelima, kita mau milih menitik beratkan yang diucapkan di kitab komentar, yaitu kata awal dari Buddha, yaitu adalah pelanggaran musawada ataupun sila keempat ini lebih berat daripada pelanggaran surah meraya. So according to our Bhikkhu Vinaya also, because the telling line, the heaviest is Parajika. No? No, about Surah Media Pachitiya only. No. Kể cả là trong cái giới luật của chư tỳ khưu thì cái giới mà Musawada là giới nói dối thì cũng là cái Parajika, tức là cái giới và cái So this trọng. Musawada telling line that you are Megaphala, no, not yet exists in you, no. Such kind of telling line. No? Ví dụ như là với một vị tỳ khưu mà mình đã chưa đạt được đạo Bảo Quả mà đã nói là đạt được đạo Bảo Quả thì theo thì đây là cũng là cái việc nói dối, mà nói dối là trọng tội. Jana and Megaphala. No? Jadi saya mengatakan di peraturan Bhikkhu juga seperti itu ya. Jadi untuk berbohong itu pelanggaran paling berat itu bisa mencapai namanya pelanggaran parajika ataupun yang bisa dikeluarkan dari kebikuan dan tidak bisa ditabis lagi menjadi bhikkhu selamanya di kehidupan ini. Jadi itu sangat berat ya. Tapi kalau untuk pelanggaran minum minuman keras surah merah ya itu paling berat itu pelanggarannya adalah pacitya yang harus diakui. Jadi ini musawada itu lebih berat daripada surah merah ya. Jadi yang musawada yang paling berat adalah berbohong tentang pencapaian magaphala ataupun jana dan sebagainya. Ini bisa dikeluarkan dari kebikuan. But all the Duchirita Anuga shall not commit, no? Shall not commit. Tuy nhiên là tất cả các Duchirita đều là không tốt, nên là quý vị không nên phạm vào những cái lỗi này. Ya, tapi sebenarnya lima-limanya semua ini sangat buruk ya akibatnya kalau dilakukan. Jadi kalau bisa jangan semuanya itu jangan dilakukan sama sekali. Okay, so now today we will go back the Kuru Dhamma Jataka Vanana. Bây giờ Sedo sẽ quay lại cái câu chuyện Kuru Dhamma, đó là pháp Kuru. Ya, sekarang kita akan melanjutkan cerita tentang Kuru Dhamma Jataka. I know explain the intro of this Jataka. So today I have to start the introduction also. No? Sedo đã chưa có giải thích cái phần đầu tiên, tức là phần giới thiệu của cái bài kinh bài Jataka này, tiền thân Đức Phật này, cho nên là bây giờ Sedo sẽ giải thích cái việc đó. Ya, Sedo bilang bahwa kemarin Sedo belum menjelaskan latar belakang cerita dari Kuru Dhamma Jataka ini ya. Jadi hari ini Sedo akan membahas latar belakang cerita dari Kuru Dhamma Jataka ini. Sattha jitavane viharanto ekan hansa gadaka bhikkhu araba kathesi. No? So this Jataka means the past story of the Buddha, no other past life, no Buddha past life, no. Therefore we call Jataka. So always meet with the Buddha always has in their story. Therefore, no. So Buddha also recall his past life the story. They call Jataka. So this Jataka also, no, pleasant Buddha stayed at the Jetavana monastery. At the time, one bhikkhu came there, Hansa, no, the bird. So killing this story, killing this action, Buddha say there this story. No?
câu chuyện này á là được từ đâu? Tức là Jataka, tức là câu chuyện tiền thân Đức Phật, cho nên là luôn nói về cái tiền thân của Đức Phật hoặc Đức Thế Tôn. Tại sao có cái câu chuyện này? Thì lúc thời điểm đó Đức Thế Tôn đang ở tịnh xá Kỳ Viên, tức là Jetavana, và có một cái vị tỳ khưu đã giết một con ngỗng trời, cho nên nó là Đức Phật đã kể lại cái câu chuyện này là câu chuyện tiền kiếp của ngài ấy. Ya, jadi latar belakang cerita Jataka itu pasti selalu ada hubungannya dengan dengan kehidupan Buddha di masa lampau ya. Jadi pasti menceritakan tentang kehidupan Buddha di masa lampau, bukan tentang cerita orang lain gitu. Jadi di cerita Jataka itu pasti ada hubungannya dengan Buddha. Jadi di sini dikatakan bahwa di sini latar belakang cerita ini adalah ketika di zaman Buddha yang sekarang, di zaman Buddha Gautama ini ada seorang biku yang membunuh angsa, yang membunuh angsa. Jadi pada saat itu dengan menggunakan kasus si biku ini, Buddha pun menceritakan kehidupan lampau dari Buddha tersebut. Sawati wasino dwesayaka bhikkhu papechi twa ladupa sampada yeboyena ekato vicharanti. No? No? Sawati needed two bhikkhu. No? The two friends. They all day together. And also they also stay together like that. No? So like that Nandiya and Punya. No? They are from the way. They stay together always like that. Câu chuyện đó là có hai vị tỳ kheo, là hai vị ấy là bạn thân, và đến thành xá vệ, nên là và cùng xuất gia với nhau sau khi mà chẳng hạn như giống như là Bante Punya và Bante Nadiya là hai vị ấy ở Đà Quê đến và cũng ở cùng nhau và đi đến cùng nhau. Ya, jadi dikatakan di situ ada dua orang biku ya, dua orang biku yang bersahabat. Mereka itu setelah ditabiskan, mereka itu selalu kemana-mana bersama gitu ya. Jadi ini seperti kalau di Taman Sari itu seperti Bante Nandia dan Bante Punya ya. Jadi dari Dawei bersama-sama selalu ke Taman Sari. So they one day go to the one river or Achiravati, bend or the Achiravati, no river. They went to the bathing, no. After bathing, no, they sunbath, no, or the sun, no. After they talking each other, no. Sariya Katha, Kathinta, Athansu, they talking the conversation each other, no, no. They sunbath, sun there, but on the sun, no. Và một cái ngày nọ thì hai vị này đã đến bờ sông Achirawati. Thì sau khi mà để cái bờ sông này để tắm, sau khi tắm xong và hai vị này đã sưởi nắng, gọi là sưởi nắng và nói chuyện vui vẻ với nhau. Ya, lalu dikatakan dua orang sahabat ini ya, dua orang biku ini suatu hari itu mereka itu pergi ke tepi sungai Achira ya. Jadi mereka itu seperti berjemur di tepi sungai Achira ini. Lalu mereka berbicara saling ngobrol di tepi sungai Achira ini. Tasame kene dwehansa akasena gechanti hansa, no, to the goose or swan, no, they fly in the sky, no, they saw to the two hansa are flying in the sky, no. Và có hai con ngỗng, đột nhiên đó là có hai con ngỗng bay qua trên đầu của hai vị tỳ khưu ấy. Ya, jadi pada saat itu ketika mereka sedang berbicara itu ada dua ekor angsa ya. Dua ekor angsa ini sedang berterbangan di angkasa bolak-balik. So at that time one bhikkhu, atha eko, no, ateko is atha eko, Dera bhikkhu, young bhikkhu, Sakkaran Ketwa, no, Sakkaran is a Baba, the stone, no, no, Baba stone, no, no, holding the Baba stone, no, he say, no, no, I was true, no, to touch the one eye or this hansa like that, no. Và trong lúc đó có một cái vị tỳ khưu mà là vị tỳ khưu trẻ hơn á, vị tỳ khưu trẻ hơn này á, đang có nắm ở trong tay có một cái viên đá, thì mới nói là tôi có thể ném trúng mắt của cái con ngỗng đó. Ya, jadi kemudian ketika mereka melihat dua ekor angsa itu ya, ada seorang biku yang lebih muda, dia mengambil sebuah batu gitu ya. Lalu dia berkata bahwa saya akan dengan batu ini saya akan menghantam mata dari angsa tersebut dengan batu ini. No, I am going to hit, no,
I want to go to hit the one eye of this Hansa. But another bhikkhu say, you cannot. Not Sakisati. Not Sakisati. Another bhikkhu say, you cannot. Một vị tỳ khưu trẻ thì nói là tôi chắc chắn là có thể ném trúng con ngỗng đó, nhưng vị tỳ khưu kia thì nói lại là không, anh không, huynh hoặc là anh không thể đâu. Ya, jadi setelah berkata seperti itu, biku yang satunya lagi dia berkata bahwa oh tidak mungkin Anda bisa melakukannya. At that time, no, this bhikkhu say, I can, no. So I will show you, no. So at that time he holding the one kind of the stone. This sakara that Tiyansan sakara. So this stone has a three corner like that. No, three corners shape the stone. No. So he hit the stone behind this Hansa. At the time, this Hansa hearing the sound of the stone. At the time he looked the stone like that. No, you understand? This Hansa hearing the sound of the stone. At the time, this Hansa no, he also want to investigate which kind of the sound like that. At the time, turn back his head. At the time, he used another stone, the wrong stone. So this stone reached to the one eye and come out another eye. So two eyes are become the blind. With one stone. One stone. Vị tỳ khưu trẻ thì chắc chắn nói là chắc chắn là tôi sẽ làm được. Đây, hãy nhìn đây, nhìn tôi sẽ làm. Thì vị tỳ khưu trẻ này mới cầm một cái viên đá có 3 góc. Đầu tiên là ném đến con ngỗng này, thì con ngỗng này mới nghe cái tiếng ném thì cũng nghe tiếng ném, xong sau đó là quay giống như là quay đầu lại và để xem coi là cái giống là né cái viên đá đầu tiên, thì cái vị tỳ kheo này mới cầm lên một viên đá thứ hai, viên đá tròn, và ném thêm một lần nữa, và cái viên đá tròn này đã trúng vào mắt của con ngỗng này, và trúng một mắt và xuyên qua luôn con mắt bên kia của con ngỗng. Ya, jadi dikatakan bahwa si biku ini dia mengambil sebuah batu yang bentuknya itu segitiga gitu ya. Jadi dia ada tiga sudut batu tersebut. Lalu dengan batu tersebut dia bilang bahwa jangankan satu mata gitu ya. Saya akan menghancurkan dua matanya dengan satu batu sekaligus gitu. Jadi setelah itu dia melemparkan batunya ini kepada si angsa tersebut dari bagian belakang ya. Lalu ketika melihat ada suara, si angsa tersebut dia menengok ke arah suara tersebut. Jadi ketika menengok tersebut, batunya menghantam matanya gitu. Dan dari mata satu dia tembus ke mata yang berikutnya. Jadi dengan satu batu dia menghancurkan dua mata dari si angsa tersebut. Hansa Widawanto Parikote Twa Tesan Padamuli Yewa Peti. No? This one cry loud, and fall down there, near there, they are pitch. No? So die there, this Hansa dying. No? Con ngỗng đã kêu rất là to và lộn nhào, xong sau đó là rơi xuống ngay vào cái chân của hai vị tỳ khưu này. Cho nên là con ngỗng này đã chết. Jadi setelah matanya itu terhantam oleh batu tersebut dua-duanya ya, jadi si angsa tersebut pun menjerit kesakitan gitu, dan juga dia pun menjadi mungkin ya, dan juga dia jatuh di kaki, di dekat kaki para si biku tersebut dan meninggal ya. So these two big what they're doing, each other conversation although useless, and also they want to show their competition. No, this was useless. So now the Swan Hansa die now. Hai vị tỳ khưu này đang làm cái gì? Toàn là những cái chuyện mà vô bổ vô ích. Nói chuyện thì cũng nói về những câu chuyện vô bổ vô ích, cái hành động cũng làm những cái hành động vô bổ vô ích, và cái kết quả là một con ngỗng, một con chim đã bị mất mạng. Ya, jadi kata Shadow, coba kalian pikirin ini sebenarnya dua biku ini lagi ngapain sih sebenarnya, ngelakuin sesuatu yang tidak berguna gitu. Mereka ngobrol hal yang nggak berguna, lalu akhirnya lomba-lomba bunuh angsa gitu, dan akhirnya satu angsa mati. Ini kan tidak berguna semua. So they are not meditating, no? Without meditating, no, they are free maybe, because they are free, a lot of the time free maybe, they are doing like that.
So nowadays is watching the Facebook like that. Not do like that. Hai cái vị tỳ khưu này rất là rảnh rỗi chứ mà không có hành thiền, và hai vị ấy không có hành thiền cho nên là rảnh rỗi nên mới đi làm ra những cái sự việc như thế này. Nếu mà trong cái thời đại bây giờ thì có thể là đang xem Facebook, có thể là như thế. Ya, jadi biku ini mungkin bisa seperti itu karena dia tidak meditasi gitu ya, makanya dia nganggur gitu, tidak ada kerjaan, makanya bisa sampai terjadi seperti ini. Mungkin kalau di zaman sekarang itu biku mungkin bukan lempar batu, tapi mungkin dia scrolling Facebook gitu ya. Therefore, no, bhikkhu, if not meditating, a lot of time, free time, no. The one who seriously meditate, they have no enough time, no. They need more time like that. Nếu mà cái vị tỳ khưu á, mà không có hành thiền thì rất là rảnh. Còn những cái vị mà muốn hành thiền á, thì họ, lúc nào họ cũng nghĩ là họ không có đủ thời gian để họ hành thiền hết. Yeah. Ya, jadi kan saya tahu kalau biku itu tidak meditasi itu banyak nganggurnya ya. Jadi waktunya tuh senggang, lega gitu. Jadi mereka pikir oh waktu saya banyak gitu. Tapi kalau biku yang serius meditasi, mereka itu selalu pikir bahwa oh waktu saya tidak cukup, saya masih harus meditasi lagi dan lagi. Really, the time are very variable, no. The whole day we have not enough time. We also want to learn the Priyati. We want to read the book. We also want to meditate. We have not enough time. We need more time, no. Thật ra là thời gian rất là quý báu. Chúng ta không có đủ cái thời gian. Ví dụ như là cũng muốn là đọc sách, xong sau đó là vừa học pháp học, xong rồi lại vừa học hành thiền. Cho nên thật ra là thời gian cũng không có đủ để cho làm những cái điều như vậy nữa đâu. Ya, jadi kata saya sebenarnya waktu itu sangat berharga ya, sangat singkat dan sangat berharga. Kadang dalam satu hari kita pengen meditasi, pengen belajar juga, pengen melakukan ini dan itu, tapi waktu itu sangat singkat, tidak cukup, selalu terasa tidak cukup. And also we need time to sleep. Essentially, they show me that they are patient certificate. They cannot count the morning session. Và chúng ta cần phải có cái thời gian ngủ nữa. Có một số gia lê đã nói với tôi là con không có thể nào đến được cái thời thiền buổi sáng. Ya, dan dalam satu hari juga kita butuh waktu untuk tidur ya gitu. Jadi kata Sedo bahkan ada seorang CLA yang memberikan surat sakit kepada Sedo gitu ya untuk membuktikan bahwa ini alasan saya tidak bisa datang chanting pagi Sedo. Even Buddha time also, no? Even Buddha time also, two bhikkhu, what they are doing now you can see. Kể cả là vào cái thời Đức Phật, hai cái vị tỳ khưu đang làm cái việc gì thì bây giờ quý vị cũng có thể thấy rồi đó. Ya, di sini dari cerita ini kita bisa lihat bahkan di zaman Buddha pun banyak biku yang apa ya, yang tidak menggunakan waktunya dengan baik gitu ya. Therefore, I not play nowadays bhikkhu, no? Even Buddha time also. Yeah, but we must careful, mindful, no? Cho nên là Sado cũng không có hiện trách những cái vị tỳ khưu thời nay, tại vì kể cả thời Đức Phật cũng có những cái vị tỳ khưu như vậy, nên là tôi sẽ không có trách những cái vị tỳ khưu vào thời trẻ thời này. Ya, jadi makanya kata Sedo, kalau sekarang di zaman sekarang Sedo melihat biku yang tidak menggunakan waktunya dengan baik, Sedo mungkin ya sudah tutup sebelah mata gitu, karena ini di zaman Buddha aja seperti itu gitu ya. Tapi maksudnya tetap kita harus sebisa mungkin menggunakan waktu kita dengan baik, harus hati-hati. Yeah. So one bhikkhu killing the Hansa, Panatipata and also this Hansa also already dying, no? At the time, Tattha, Thita bhikkhu, this was Agandwa, nearby, then also many bhikkhu, I think, because many bhikkhu also come to this river maybe. At the time they say, why you are doing like that? You are staying in the Buddha Sasana, no? Có thể là cái thời điểm đó là cũng có rất là nhiều cái vị tỳ khưu mà cũng đi ra ngoài đó tắm thì thấy cái sự việc con ngỗng đã bị chết dưới hai cái chân của hai vị tỳ kheo này, nên là đã đến hỏi tại sao anh đã có thể làm cái việc như vậy, anh đã là một người xuất gia theo Đức Phật mà tại sao có thể lấy mạng đi một cái sinh linh.
Ya, jadi setelah kejadian tersebut ya, jadi pada saat itu kan angsanya meninggal ya. Jadi pada saat itu juga mungkin ada beberapa biku di sekitar sana yang mendengar suara angsa tersebut tadi, lalu mereka mendekat dan melihat bahwa ada biku yang membunuh angsa gitu. Jadi mereka pun berkata kepada dua biku tersebut, kalian ini lagi ngapain? Kalian ini berada di bawah ajaran Buddha? Tidak pantas kalian melakukan pembunuhan. Oh, Samnila, why you are doing unsuitable action, staying in Tamasari? Like that. No, Sally, no. Sau đó như là sau đó có ví dụ vị tỳ khưu anh này đang làm cái gì mà ở ở Tamansari vậy, là ý là ngài nói là tỳ khưu thôi, bhikkhu thôi chứ không có nói về Sally. Ya, ini mungkin kalau misalkan di zaman sekarang di Taman Sari mungkin ada orang yang menegur Samanera mungkin ya. Oh, Samanera, kenapa kamu melakukan itu padahal kamu sudah ditahbis gitu. Jadi mungkin seperti kejadian yang di Jataka ini. Auso eva rupe niyanika sasane papeje dwa ananu chiwikan wokatan panati pada kronte hiti wotwa te adaya tathagata sadaseto. After that, now they criticize this bhikkhu and plain to the Buddha to show, no, at that time Buddha, no, asking, it is true or not. At that time they admit, yeah, true. I kill this swan, this Hansa. Sau khi thấy được mà các vị tỳ kheo á, thấy như vậy đã mang cái vị tỳ kheo kia đến trước diện kiến Đức Thế Tôn là Đức Phật, và Đức Phật hỏi lại là những gì họ nói có đúng hay không, thì cái vị tỳ khưu này á, có xác nhận với lại Đức Phật là đúng vậy, con đã giết một con ngỗng. Ya, jadi setelah berkata seperti itu kepada dua biku tersebut ya, setelah menegur mereka dengan kata-kata tersebut, si biku yang melihat tadi, mereka pun membawa dua biku ini kepada Buddha ya. Jadi mereka itu menceritakan hal ini kepada Buddha. Lalu setelah itu Buddha pun bertanya kepada dua biku ini, apakah benar kalian melakukan pembunuhan? Lalu si dua biku ini mengatakan bahwa benar, Bante. Seeing the Vakrontehi, no, the subject who he. You don't, no? Don't Krontehi, no? Then, so this is criticized Senate, no? Okay. So after that, no? Buddha also admonished Bhikkhu Kasama Eva Rupe Niyanika Sasani Papejitwa Eva Makasi, no? You are staying there, Niyanika Sasana. Niyanika meaning is a liberated Sasana. This Buddha teaching, Buddha Sasana is a Niyanika Sasana. Niyanika meaning is a can liberated, no? Can the teaching of the Buddha for liberation, no? The called Niyanika Sasana. We are staying now Niyanika Sasana, no? Why you do like that, no? Khi Đức Phật được nghe được sự xác nhận của vị tỳ khưu á, thì Đức Phật cũng nói là tại sao con lại có thể làm như vậy? Con đã là một cái vị nằm trong giáo pháp của Đức Phật, một vị tỳ kheo đã xuất gia theo giáo pháp của Đức Phật, tức là giáo pháp của Đức Phật là Niyanika Sasane, tức là cái giáo pháp của Đức Phật. Thì làm sao mà có thể làm được việc như thế? Ya, jadi tadi saya sudah membahas sedikit tentang tata bahasa Pali ya. Di sini teguran dari biku yang melihat itu adalah oh katang panati patang karontehiti ya. Ini saya sudah membahas kata kerjanya yaitu karontehi. Di sini karontehi ini adalah kata kerja yang dilakukan oleh orang kedua ataupun Anda gitu. Jadi ini adalah teguran dari si biku yang melihat kepada si biku yang melempar batu tersebut ya. Ini adalah tata bahasa Pali. Lalu setelah mereka mengakui hal ini di depan Buddha, Buddha mengatakan bahwa biku kasma ewa rupeni anikasasane pabajito ewang akasi dan seterusnya. Nah, di sini saya sudah membahas tentang kata nianika sasane ya. Nah, nianika sasane ini artinya adalah ajaran yang bisa membawa pembebasan. Jadi di zaman sekarang ya ajaran Buddha juga disebut sebagai nianika sasane ataupun ajaran yang bisa membawa pembebasan yaitu nibbana. Bhikkhu Kasama Eva Rupe Niyanika Sasane Papejitwa Eva Makasi, Ewa Akasi, no? Pauranaka Pandita, Asian wise,
Anupane Bodhi outside the Buddha dispensation. No, no. Agara Minji, they are household life. No, Sankilita Wasamana. Appamatake Supi Thane Su Koko Chan Karesu. No, Koko Chan the dog. No. So Puranaka, Asian the wise, no, even the outside the Buddha Sasana, no, they also have the doubt in the very little thing also, no, they have doubt about the sila, no, not to be that, not to be purified, no. So they are household life, no, but they also doubt. You are now already ordained. Why you care there? This hands without doubt like that, no, this meaning, no. Đức Phật có chỉ dạy cho vị tỳ khưu này là kể cả vào cái thời xưa khi mà trước khi Đức Phật xuất hiện, tức là Anupane Buddha, là cái thời trước không có Đức Phật, dù sống trong thế gian và cái cuộc đời có rất là nhiều đầy sự ô tạp, thì những cái thần dân, những cái con người ấy vẫn cảm thấy cái sự hối hận hoặc là sự hoài nghi về cái giới hạnh của mình. Kokuchan tức là hoài nghi. Có những cái sự hoài nghi về cái giới hạnh của mình, thì tại sao con lại một vị tỳ khưu đã theo giáo pháp của Đức Phật mà có thể lại không kiểm soát hành động và không có một chút e ngại nào về cái hành động của mình? Yeah, Kokucha can translate doubt or remove. Okay, now yeah, no? Ya, jadi di sini setelah Buddha menegur para biku tersebut ya dengan bahwa para biku bagaimana tidak pantas kalian dalam ajaran yang bisa membebaskan ini setelah kalian ditabiskan melakukan hal seperti ini gitu. Jadi dikatakan bahwa Poranaka Pandita Anupane Bude Agramaje Sangkilita Wasang Wasaman Apamata Kesu Pithanesu Kukucang Kariksu. Artinya adalah Poranaka Pandita, artinya adalah orang bijak di masa lampau. Anupane Bude artinya adalah di saat zaman tidak ada Buddha ya, agramaje itu di kehidupan mereka, di kehidupan rumah tangga mereka, sangkilita wasang wasamana apa mata kesu pithanesu kukucang tekaringsu. Jadi kesalahan kecil pun mereka itu bisa ragu terhadap kesalahan kecil ataupun mereka menyesali kesalahan-kesalahan yang kecil. So household life, the worldly life are not easy to refine the sila. So yesterday also one my kapiya say, no. So before he do the chicken fire, he said, I do now the new business. What you do? Coffee plantation. Coffee plantation also have to care that inside. You say what got decide. No, therefore, worldly life are not easy to define. No, even farmer also. No, so therefore, better ordain quickly. Cái đời sống mà của cư sĩ ấy thì thật sự là rất là khó, không có dễ dàng một tí nào để giữ cái giới hạnh, cái giới của mình. Ví dụ như là cái cáp giá của tôi á, cáp giá của xe đó vừa mới thắc bạch với ngài á, là hồi trước á, cái người ấy á là làm chicken farm, tức là cái trang trại gà, thì bây giờ đã tách bạch với ngài là con đã đổi cái công việc rồi. Thì hóa ra là đổi công việc gì? Là làm cái trang trại cà phê, cái vườn cà phê. Nhưng mà thật ra vườn cà phê thì vẫn phải có phạm vào cái giới này, vì phạm vào giới sát sinh. Tại vì sao phải xịt những cái thuốc để loại trừ những cái con côn trùng á? Thì Seo có nói là vậy thì đúng thật sự là cái đời sống cư sĩ rất là khó để giữ giới, cho nên là quý vị hãy nhanh chóng đi xuất gia đi. Ya, jadi di sini maksudnya adalah orang bijak di masa lampau, bahkan ketika mereka itu hidup sebagai umat awam di zaman tidak ada Buddha, mereka ketika melakukan kesalahan kecil pun mereka itu bisa ragu terhadap hal tersebut ataupun menyesali hal tersebut. Bagaimana Anda bisa seperti itu? Jadi di sini saya mengatakan bahwa kehidupan umat awam memang sulit ya untuk memurnikan sila kita. Jadi saya bilang ada satu kapia saya kemarin bercerita kepada saya. Jadi kapia ini bisnisnya adalah bisnis ternak ayam gitu. Tapi dia mencari bisnis baru ya agar tidak melakukan pembunuhan. Jadi dia kata kepada saya saya sudah memiliki bisnis baru sekarang. Apa bisnisnya? Yaitu bisnis tanam kopi ya, kebun kopi. Nah, tapi si kapia tersebut juga masih ragu. Dia berkata bahwa
Oh saya tahu, tapi kalau di kebun kopi kalau pakai pestisida bagaimana? Tetap membunuh atau tidak? Gitu. Jadi maksudnya dia tetap ragu dengan silanya gitu. Jadi saya tahu menekankan bahwa tidak mudah memang untuk memurnikan sila kita sebagai umat awam. Jadi kalau bisa mempunyai kesempatan untuk ditahbis, sebaiknya gunakan kesempatan tersebut untuk ditahbis. Now all day person very lucky. All yogi also lucky. No? Staying all resident in Dhammasari are very lucky. No? À, Can be that to purify your sila as much as possible. No? Sa Đô có nói là tất cả các tỳ khưu ở đây kể cả luôn các vị yogi, tức là vị hành thiền, cư sĩ hành thiền ở đây thì rất là may mắn vì ở Thammasari các vị có thể dễ dàng giữ cái giới hạnh của mình. Ya, jadi saya berkata semua samana ya, biku, samanera, ataupun sele yang ada di Tamasari, ataupun para yogi yang ada di Tamasari itu beruntung ya, karena Bapak bisa memurnikan silanya dengan mudah karena tinggal di Tamasari. So Buddha continue say, Tom pana eva rupe nayanika sasane babeje twa koko cha matambi na akasi nanu nama bhikkhuna kaya vaji cete sinyate na bhavita bandi. No, you stay in the nayanika sasana or day, and you are not do the koko cha matambi. No, even the remote also you not do like that. No, so bhikkhu should be, bhavita should be, sanyatena, controlling the your body, power and mind. Should be, okay. Đức Phật đã tiếp tục giáo giới cho vị tỳ khưu này là con đã không có một cái sự hối hận nào, dù đã là người tiếp nhận giáo pháp vĩ đại này nhưng lại không có một chút e ngại hoặc là hối hận gì về cái việc của mình đã làm. Một vị tỳ kheo phải giữ mình trong sáng và giữ kiểm soát về hành động lẫn lời nói và ý nghĩ của mình. Ya, kemudian Buddha melanjutkan tegurannya ya. Jadi bahwa Anda yang berada di dalam ajaran ini, yang telah ditahbiskan di bawah ajaran ini, hendaknya tidak melakukan hal yang menimbulkan penyesalan seperti tersebut. Jadi seorang biku itu hendaknya mengembangkan namanya pengendalian diri, pengendalian indera, yaitu pengendalian tubuh, ucapan, pikiran. So self-control we need the Ode person, no? Therefore, bhikkhu nama kaya vacha cete sinyatena bhuitava. No, please remind every time, your mind, you reflect, always I shall self-control our body, power, and mind action. Someone you want to quarrel with a lay person, no, this is not suitable. Always, forever, not suitable. Even though they want to quarrel with you, all the person should be patient, should be quiet, should not quarrel with the other, this meaning, Sa Đô có giải thích thêm là với một vị luôn luôn nên với một vị tỳ khưu hoặc là một vị xuất gia luôn luôn phải nhắc nhở mình là về luôn luôn phải nhắc nhở mình đó là phải kiểm soát về hành động, lời nói và ý nghĩ. Ví dụ như là một cái người không bao giờ nên, với một vị tỳ khưu không bao giờ nên có sự mong muốn hoặc có nên cãi lộn gây lộn với lại một cái người cư sĩ, kể cả người cư sĩ đó có đến và cố tình gây chuyện gây hấn để tạo nên cái sự cãi vã, thì mình với một vị cương vị là một vị tỳ khưu, một vị xuất gia thì vẫn nên có sự kham nhẫn và không bao giờ chấp nhận có thể là đi cãi vã với một vị cư sĩ. Ya, jadi di sini yang disebut sebagai seorang biku adalah seorang yang mengendalikan ucapan, pikiran, dan perbuatannya ya. Dengan pikirannya itu dia selalu mengendalikan ucapan, pikiran, dan perbuatan. Jadi di sini seorang biku hendaknya apa ya, selalu menjaga semua inderanya gitu. Jadi misalkan jika ada umat awam yang ingin berdebat ataupun ingin apa ya, berantem dengan si biku tersebut, maka si biku tersebut hendaknya diam dan tidak ikut dalam perdebatan tersebut ataupun apa ya, pertengkaran tersebut. Jadi seorang biku hendaknya selalu menjaga inderanya di setiap saat.
So therefore, audit person, no, should not do any the unsuitable behavior, no, killing, being stealing, telling lie, drinking alcohol, etc. Also, no. Cho nên là những cái vị mà đã xuất gia thì không nên làm những cái hành động hoặc những cái việc mà nó không hợp luật và không đúng đắn, chẳng hạn như là giết hại, nói dối hoặc là tà dâm, ví dụ như vậy. Ya, jadi seorang biku itu hendaknya ketika melakukan apapun itu harus merenungkan dulu apakah ini pantas atau tidak gitu ya. Jadi ini adalah cara untuk menjaga indranya. Jadi kalau misalkan ada umat awam ingin adu mulut dengan si biku tersebut, maka biku ataupun samana tersebut, sele ataupun samanera itu merenungkan apakah ini pantas untuk dilakukan atau tidak gitu. Kalau tidak pantas ya jangan dilakukan. Nah, selain itu juga hendaknya menghindari pelanggaran 5 sila, semuanya itu harus dihindari. Watawa Atita Ahari, then Buddha, no, told the story, past story. Past story is a Purana, Pandita, Anupani Buddhi, no, how they had doubt their sila, they remove their sila like that, no. Và Đức Phật đã kể lại cái câu chuyện ngày xưa là làm như thế nào những cái con người ở cái thời điểm đó đã có cái sự hối hận hoặc hoài nghi về cái giới hạnh của mình như thế nào. Ya, jadi di sini ditutup dengan Bhavitabati Watwa Atitang Ahari. Ya, jadi artinya adalah setelah Buddha berkata seperti itu, menegur seperti itu, Buddha pun mengingat dan menceritakan cerita kehidupan lampaunya, yaitu adalah ketika di mana Poranaka Pandita Anupane Bude. Ya, artinya adalah ketika di mana pada saat itu zaman tidak ada Buddha, bagaimana seorang bijaksana itu mereka memurnikan sila mereka. So before the Buddha appear, this story, no, arise. So at that time, Bodhisattva is a Bodhisattva, etc. 11% are Puranaga Pandita. They all are called Puranaga Pandita, no, the ancient wise, no. Trước cái thời điểm này là trước khi mà có giáo pháp của Đức Phật xuất hiện hoặc là Đức Phật xuất hiện, là có kể cả Đức Bồ Tát và 11 người khác được gọi là Purana. Puranaga Pandita, the ancient wise. Puranaga Pandita tức là những cái vị có những cái vị mà thời xưa mà có cái về cái trí tuệ, về cái giới hạnh. Ya, jadi di sini zaman tersebut adalah zaman ketika tidak ada Buddha ya. Jadi di situ dikatakan yang disebut sebagai Poranaka Pandita adalah Bodhisatta ya. Bodhisatta ketika di zaman tidak ada Buddha tersebut, bagaimana para bijaksana di zaman tersebut memurnikan sila mereka. So number one is the Bodhisattva is the king. The king removes doubt because he shoot the 4 arrow, right? 1 arrow sink under the water, and then he doubt, or this arrow touching to the fish or not, like that. Maybe I do Panatipata or not, he doubt. No, number one, the king. Vị Bồ Tát là vị vua thì là có nhắc lại một chút xíu là cái vị mà vị vua là vị mà đã bắn 4 cung tên và 1 cung tên rơi vào nước. Cung tên rơi vào nước và vị ấy có sự hoài nghi hoặc sự e ngại về cái giới hạnh của mình, vì có thể cái cung tên đó đã bắn trúng một con cá hoặc có sinh linh nào ở dưới nước. Ya, jadi dikatakan ada 11 orang ya, 11 orang yang lahir bersama Bodhisatta tersebut di zaman tidak ada Buddha tersebut ya. Jadi 11 orang ini disebut sebagai Poranaka Pandita ataupun 11 orang yang bijaksana di masa lampau. Jadi pada saat itu Bodhisatta menjadi raja ya. Seperti yang diceritakan di minggu lalu, raja ini juga memiliki keraguan terhadap silanya karena dia menembakkan panah ke 4 arah ya. Tapi panah-panah yang keempat itu jatuh di air, lalu dia ragu bahwa apakah panah yang keempat ini membunuh seekor ikan. Jadi ini adalah keraguan yang muncul pada diri Bodhisatta sebagai raja tersebut. So number 2 is the king mother, middle, king mother doubt. No? The king mother has two the daughter-in-law, no? Elder and younger, no? And then he has two the property. One is 100,000 wool the Chandana Saran. No? Chandana is a Sanawu. This is very expensive, 100,000 wool. Another is the Suwana Mala. This is 1,000 wool, right? No? And then he gave the 1,000 wool to the elder one. No?
So more expensive, 100,000 won, no, sandalwood to the younger daughter-in-law. After that, she died. Really, I should get the elder one, the more expensive one, no. Người thứ hai á, là người mẹ của vị vua, tức là vị hoàng thái hậu á. Thì người hoàng thái hậu đã có hai người con dâu, và hoàng thái hậu này đã cho người con dâu lớn á, 1.000 cái dây chuyền đáng giá là 1.000 vàng đồng, và con dâu trẻ thì là cho 100 những cái lọ hương á, 100.000, trị giá 100.000 đồng, cho nên nó là đáng lý ra là phải cho cái người con dâu lớn cái giá trị lớn hơn, cái món quà giá trị lớn hơn, nhưng mà bà đã không làm như vậy, cho nên bà có cái sự hoài nghi và nghi ngờ về cái giới hạnh của mình. Ya, jadi yang orang kedua adalah ibu dari raja ya. Jadi ibu ratu ya. Ibu dari raja ini dia juga memiliki keraguan terhadap silanya. Kenapa seperti itu? Karena waktu itu dia diberikan dua jenis perhiasan ya, yaitu disebut pertama adalah candana sarang. Ini artinya adalah seperti jantung dari pohon cendana gitu ya. Ini sangat mahal, harganya adalah 100.000 keping emas gitu ya. Lalu yang kedua adalah kancana malang. Ini adalah perhiasan yang kedua, tidak tahu diterjemahkan sebagai apa, tapi dia harganya adalah 1.000 keping emas. Nah, dia memberikan perhiasan yang lebih mahal ini kepada istri dari adik raja, sementara perhiasan yang lebih murah dia kasih kepada istri dari raja. Kemudian dia pun merasa menyesal bahwa oh, harusnya tidak pantas seperti ini, harusnya yang lebih mahal saya kasih ke istri raja, yang lebih murah saya kasih ke istrinya adik raja gitu. Tapi jadi dia memiliki keraguan terhadap hal yang dia lakukan ini. So she doubt because she has considered, Kuru Dhamma Rakami, no, I are protect, I will take care of them, our Kuru Dhamma like that, no, Kuru Dhamma is a fine precept like that, no, Kuru Dhamma, no. So after giving that, no, younger sister-in-law more expensive than after that he had removed, no. No, Chilibu also had the two daughter-in-law, right? Yeah, give to the more expensive the elder daughter-in-law. Cái vị hoàng hậu này á là đã nói là Aham Kurudama Rakanmi, tức là tôi sẽ là cái người mà bảo vệ cái pháp Kuru, tức là pháp Kuru này là năm giới, nhưng mà vì bà đã đưa tặng cái món quà giá trị hơn cho người con dâu trẻ, cho nên là bà có sự hoài nghi về cái giới hạnh của mình. Sado có hỏi là Chiliput là cũng có hai người con dâu phải không? Thì vậy thì nên tặng, hoặc là nên tặng cho con dâu trưởng những cái phần quà có giá trị hơn nha. Ya, jadi kenapa si ibu raja ini memiliki keraguan ya? Karena dia katakan bahwa ahang kurudhamang rakhami, artinya adalah saya menjaga kurudhama. Kurudhama ini maksudnya adalah Pancasila sebenarnya, 5 sila gitu ya. Jadi tapi dia memiliki keraguan karena memberikan hal yang lebih murah kepada menantu yang lebih tua gitu. Sementara hal yang lebih mahal diberikan kepada menantu yang lebih muda. Jadi kata saya tahu di sini contohnya Ciliput ya, mungkin ya di sini Ciliput punya 2 menantu. Jadi hendaknya kalau memberikan barang kepada menantu, hendaknya yang lebih mahal diberikan kepada menantu yang lebih tua, yang menantu anak pertama gitu. Lalu setelah yang lebih murah dikasih ke menantu yang anak yang lebih muda. After seeing this paragraph, I also have one idea. Teacher also should give the more expensive to the elder deserving, I think. Right, laptop, more expensive laptop, more expensive iPad like that. Sau khi mà tôi đọc cái câu này á, thì tôi có một cái suy nghĩ thế này khởi lên trong Sado là kể cả là vị tỳ khưu mà tôi cũng nên cho những cái vị mà tỳ khưu lớn hạ hơn, những cái gọi là cái người học trò lớn lâu năm hơn á, những cái món quà giá trị hơn, ví dụ như là chẳng hạn như là cho laptop hoặc là cho iPad, ví dụ như vậy.
Ya, jadi melihat cerita ini Shadow juga jadi berpikir ya, apakah saya sebagai guru ya, sebagai guru saya punya murid ya. Jadi apakah saya juga harus memberikan barang-barang yang saya punya yang lebih mahal kepada murid saya yang lebih senior gitu. Contohnya misalkan kalau saya punya iPad, ya saya kasih iPad-nya ke yang lebih senior, lalu barang yang lebih murah ke murid yang lebih junior. Apakah harus seperti ini? Yeah. So all elder disciple ask from Pausology, please give me the big monastery, not small one, not too good. Cho nên là các vị xuất gia á thì sẽ nên nên đến ngài Paul Seroji á, và họ nói ngài ơi, ngài hãy tặng cho con á, những cái một số cái thiền viện rất là lớn, chứ đừng có tặng cho con cái thiền viện nhỏ nha. Ya, jadi kata Shadow, kalau misalkan muridnya Paus Sedoji ya, murid-murid seniornya Paus Sedoji ingin minta wihara, ya silakan minta kepada Paus Sedoji gitu. Mungkin nanti dikasih wihara yang lebih besar untuk murid yang lebih senior gitu. Jangan mintanya ke Shadow Ukun. Yeah, not selling, no. Elder suggestion not asking the big kuti from me. I have no big kuti. Nhưng mà những cái xe lây mà lớn lớn hạ hoặc lớn tuổi ấy, thì không nên đến gặp tôi và nói với lại xe đo là xin cái cuti lớn, tại vì bản thân xe đo cũng không có cuti lớn đâu mà cho. Ya, tapi kata kata Shadow kalau Sele jangan minta ke Shadow ya. Misalkan minta kuti yang lebih besar gitu, karena Shadow tidak punya kuti yang lebih besar. So please place in the extended land to do the salikuti quickly. Cho nên đó là nên mở rộng cái đất để xây cái cuti cho Sally một cách nhanh chóng nha. Ya, jadi kata Shadow, kalian berdoa saja semoga di tanah yang baru itu segera dibangun apa kuti Sele yang baru. If this kuti finish, this bene maybe one sally, one room attach the baru. Baru. Nếu mà cái tòa nhà này mà xây được xong á, thì có thể là một cô Sally á, sẽ được một cái phòng và đi kèm luôn cái nhà tắm nữa. Ya, kata Shadow mungkin kalau misalkan di nanti kuti Sele yang baru ini, kalau sudah jadi itu satu Sele satu kuti ya. Jadi toiletnya juga di dalam, toilet dalam. Okay, Sally. Okay, so now the king mother also removes her sila. Therefore, my sila are not so good. Please go to my elder daughter-in-law. Her sila is more purified. No, therefore, the guru, no, the guru who asked Guru Dhamma, they also go to the Sunesa, no, elder daughter-in-law, no. For this Sunesa also had out. Khi quay về câu chuyện á, là khi mà được hỏi bà Hoàng Thái Hậu á, về Kurudama, tức là Pháp Guru á, thì vị Hoàng Thái Hậu đã có nghi ngờ về giới hạnh của mình, cho nên đã nói với cái nhóm mà được thỉnh đi thỉnh Kurudama là các vị Bà La Môn á, là nói là tôi thì có nghi ngờ, tôi có nghi ngờ và tôi không có thể cho được pháp guru cho quý vị, nhưng mà con dâu của tôi thì có thể làm điều đó. Thế là các vị này đã đến tìm con dâu là Sunisa, là con dâu của bà. Daughter-in-law, elder one. Ya, jadi karena si ibu raja ini, ibu dari raja ini memiliki keraguan terhadap silanya, maka dari itu dia pun menyuruh si duta, para duta kerajaan yang satunya lagi itu untuk mencari menantunya yang lebih tua itu untuk mendapatkan guru dhamma ini ya. Jadi mereka pun pergi ke menantu dari si menantu ibu raja ini. So this daughter-in-law is the king's wife, no? The king's wife, the queen, Egamesi queen, chief queen. So therefore they approach the chief queen and they asking the Guru Dhamma. At that time she also explained, oh, my sila also not you are. Why? At that time she explained the story. No? Các vị Bà La Môn á, cái nhóm mà thỉnh pháp này á, mới đến gặp người con dâu của bà Hoàng Thái Hậu, tức là người con dâu này á, là Ege Mahasi, tức là cái người vợ của vị vua là vị hoàng hậu á. Và nói với vị hoàng, nhưng tuy nhiên vị hoàng hậu này cũng nói là tôi cũng không có chắc về cái giới hạnh của mình, tôi không thể cho cái pháp này. Thì sau đó bà nói là lý do tại sao.
Ya, jadi maksudnya dari menantu ibu raja ini maksudnya adalah ya berarti permaisuri ya, maksudnya adalah istri dari raja ya, istri utama raja. Jadi setelah bertemu dengan istri dari raja ini, maka si duta ini meminta Kurudama, tapi kemudian si istri raja ini juga ternyata memiliki keraguan terhadap silanya. Sakira ekadivan san siha penjere thita. No? One day she, no, standing there near the window. This window is decorated by the lion. They call siha panjari. Some the palace, the window they decorated by very special like that. At that time, the lion image like that. Window are like lion image, lion mouse like that. Because siha panjari thita. At the time, no, the king also wandering the city. The king and no his younger brother. His younger brother is no his younger brother Uparaja, no. So king and Uparaja, many followers they are wandering the city. And that the queen also looking from the window, no. This condition you can see like that. Ờ, vị hoàng hậu này kể lại là có một cái ngày nọ khi mà nàng ấy ngồi ở ngay bên khung cửa sổ, thì cái khung cửa sổ này được điêu khắc, được trang trí rất là lộng lẫy, là Siha Panchari, là nói là cái cửa sổ của thường thường ngày xưa, cái ờ, cửa sổ của hoàng diệt cung á, được trang trí rất là lộng lẫy. Và nàng nhìn xuống khi thấy vua và phó vương đang đi diễu hành, là phó vương là Uparaja, và cùng với vị vua đang đi diễu hành. Ya, jadi si ratu ini kenapa dia memiliki keraguan terhadap silanya ya. Jadi di sini dikatakan bahwa Sakira Ekariwasang Siha Panjari Tita ya. Di sini jadi dia pada saat itu di suatu hari Siha Pancari. Siha Pancari ini dari dua kata, Siha dan Pancara. Siha ini adalah singa, Pancara itu seperti rangka ataupun bingkai. Jadi maksudnya ini Siha Pancara artinya adalah jendela, saudara, jendela yang rangkanya itu dihiasi dengan ukiran singa gitu. Jadi karena ini adalah jendela ratu gitu ya, jadi pasti banyak ukiran-ukiran dekorasinya, makanya disebut sebagai Siha Pancari. Jadi dia berdiri di dekat jendela tersebut, dan dia melihat pada saat itu raja itu sedang pawai mungkin di kota ya, bersama dengan adiknya, dengan adik raja ini menggunakan gajah. So king and Uparaja together, they are wandering the city. But problem is that this queen's looking to the Uparaja, no? not looking the king. No, he more interested in the Uparaja. This was Loba and Upaditwa falling in love in the mind, falling in love in the mind, Loba Upaditwa. Sachiha imina sati Sathamakriyo, no? Want to stay together. But to it brother died, this Uparaja became king, and he also occupied me. This egg will be very good, like that. Such kind of my no, I don't know, woman nature, I don't know. Because Uparaja is a more young at the time, young, youth more younger, no, younger at the time. King already be old maybe. Because he like the young. Vị hoàng hậu vào cái thời và lúc đó khi mà đang thấy vị vua và Uparaja, tức là cái vị phó vương á, là người em trai của vị vua, đang đi diễu hành ở trong vòng thành phố, nàng ấy thay vì đáng lý ra là phải nhìn thấy cái người vua, nhưng mà lại thấy cái người phó vương, và Loba Upadetwa, tức là giống như là phải lòng cái người phó vương đó, và khởi lên một cái suy nghĩ là nếu mà sau khi mà cái người anh trai, tức là cái vị vua này qua đời, thì cái người em trai này sẽ lên làm vua, và sẽ như thế nào, và tôi sẽ sau đó sẽ lấy tôi làm vợ. Thì cái người hoàng hậu này đã khởi lên cái ý nghĩ như vậy. Tôi không biết, Sado không biết cái này là có phải là cái cái suy nghĩ hay là cái ấy của người phụ nữ hay không, tôi cũng không hiểu.
Ya, jadi di sini problemnya masalahnya adalah ketika si ratu tersebut melihat pawai raja tersebut ya, pawai raja dan yang diikuti oleh adik raja tersebut, si ratu ini bukan memperhatikan rajanya, tapi dia malah memperhatikan si adik raja ini. Dia malah muncul namanya lobang upadirtwa ya, artinya adalah dia muncul nafsu ketika melihat adik dari raja tersebut gitu. Dia jatuh cinta sama adik raja tersebut. Lalu dia pun berpikir dalam pikirannya bahwa kalau sekarang saya bisa dekat dengan adik raja, maka nanti kalau misalkan kakaknya meninggal, lalu si adik raja ini menjadi raja, maka ini akan menjadi baik sekali untuk saya gitu. Jadi ini muncul dalam pikiran si ratu tersebut. Jadi inilah kenapa dia menjadi ragu terhadap silanya gitu ya. Jadi di sini apa mungkin si adik raja itu pasti lebih muda kan gitu. Mungkin rajanya sekarang sudah tua gitu. Jadi makanya dia lebih tertarik terhadap adik raja. After that, she doubt. No, after thinking, she doubt. Ahan Kuru Dhamma, Rakhamana, Sasamika Hotoa, Kilesa Vasena, Enya Purisa, Olokesi. Now, this is his remorse. Silena me benena, Bhavita Banti, Kokocha Hosi. No, after that, she removed. No, I have now what husband? No, Sasamika is I have husband. This means, no, whether I have husband or I look to the other men by kilesa. No, these are not suitable. No, my sila may be broken like that. No, silena may benena bhavitava. Therefore, he not satisfied the her sila. Vị hoàng hậu đã nói lên vì trong đầu có một cái lóe là suy nghĩ như thế thì nàng ấy đã nói là tôi là cái người giữ pháp Kuru, tức là Kurudama, và là một cái người cũng đã là có chồng, có chồng là Sasamika là một người đã có chồng, nhưng lại nhìn một người đàn ông khác với cái tâm tham muốn và tình yêu. Đây là một cái vết nhơ trong đức hạnh của tôi, cho nên là nàng ấy đã có cái sự hối hận, Kukucham, sự hối hận về cái giới hạnh của mình. Ya, maka dari itu muncullah suatu keraguan atau penyesalan dalam diri, dalam pikiran si ratu tersebut ya. Dikatakan bahwa saya adalah orang yang menjaga sila Kurudama ya, Kurudama sila ini. Dan saya adalah seseorang yang sudah memiliki suami gitu. Bagaimana mungkin, bagaimana pantas seseorang yang sudah memiliki suami dengan pikiran yang diliputi oleh nafsu melihat dengan penuh nafsu kepada laki-laki lain gitu. Ini pastilah sila saya sudah rusak gitu. Jadi ini adalah keraguan yang dimiliki oleh si ratu tersebut. Okay, now already 8:24. Any question do you have? Bây giờ đã là 8 giờ 27 phút rồi thì quý vị có câu hỏi nào không ạ? Maybe next week continue. Nếu không có câu hỏi thì tuần sau sẽ tiếp tục ạ. Ya, kata saya ada yang mau tanya nggak? Sudah jam 8.30. Kalau nggak ada yang mau tanya kita lanjut minggu depan. I think you do not have doubt maybe. Dạ cô có Phật tử Rick Hồng có câu hỏi không thưa cô? Câu hỏi đợt trước phải không ạ? Dạ câu hỏi mới ạ. Dạ có thể hỏi được ạ. Dạ thưa chú có thể bật mic lên để hỏi trực tiếp. Dạ kính bạch sư ạ. Have questions Dạ now. con khoảng 20 ngày nay á, là con cái hơi thở con nó ra vô á, là nó bị căng ở cái môi trên và quanh mũi, nó căng lên đến cái tròng mắt á. Thì khi mà con ra ngồi nghe pháp này thì nó căng thì nó yếu ít, nhưng mà khi mà con ngồi thiền nhắm mắt ấy, thì nó căng nhiều lắm, làm nên cái thời thiền con ngồi không có được. Dạ con kính bạch sư ạ. Wanami Sayadaw, for the past 20 days, when I sitting doing the Anapanasati, above the touching point area, at the above the lips and above the lips is very tense. So I cannot sit very well because there's tension a lot up to the eye area. When I hear the Dhamma, it's less intense, but when I sit, the tension is very high. So what can I do? Yeah, because meditation, the attention wrong. Attention because the wrong attention.
So shall not focus too much. Just relax mind, just knowing, breathing is enough. Do not pay attention too much. If too much tension problem at that time, try another meditation like Buddha Nusati or Metta. Buddha Nusati, Buddha quality, pay attention. This is outside, not the body. Buddha Nusati or Metta meditation. Câu trả lời cho chú là vì là cái cách chú tập trung sai, chưa đúng về cái phương pháp, tức là thay vì chú bị căng thẳng quá và tập trung quá độ, cho nên là mình phải cần thư giãn, không nên căng thẳng quá, nên thư giãn cơ thể và không tập trung quá nhiều vào cái điểm xúc chạm đó, mình chỉ thả lỏng thôi, mình chỉ nên thả lỏng. Nếu mà mình đã thả lỏng rồi mà vẫn còn bị cái tình trạng như thế này thì có thể chuyển cái đề mục hành thiền qua một cái đề mục khác, chẳng hạn như là niệm ơn Đức Phật Buddha Nusati, hoặc là Metta là rải tâm từ. Dạ con kính tri ân sư và Thank you, Shadow. Okay, sharing merit. So before sharing merit, you can do the sending metta to Saroji. Trước khi mà chia phước, chúng ta có thể quý vị hành giả có thể rải tâm từ đến ngài Pa Oxyalogy. Xin nhờ anh Thuận mở slide. Okay, start. Sorry. Oxyalogy nama mahatero avero tu avyagacho tu aniko tu sukhiyantanam pariharatu Vipasya free from danger, free from mental pain, free from physical pain, well and happy always. Chúng con nguyện cầu cho Ngài Pa Oxyalogy thoát khỏi mọi hiểm nguy, thoát khỏi mọi khổ tâm, thoát khỏi mọi khổ thân, giữ mình được an vui. Sadhu, sadhu, sadhu. Ettavata Cha ame sampada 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 sabe dewa dantu sabba sampadisedia ettavata cha ame sampada punya sampada sabe ruta dantu sabba sampadisedia ettavata cha ame sampada punya sampada sabe satta numodantu sabba sampadisedia idame natina hotu sukhita hotu nyatayo idame nyatina hotu sukhita hotu nyatayo idame nyatina hotu sukhita hotu nyatayo idame punya asawakaya hotu idame punya nibbana sabacayotu mama punya babang sabasatana pacemi te sabe me sama punya babang labantu. Sadhu, sadhu, sadhu.